Chương trình này được bảo trợ bởi Family Joy, tổ ấm y tế của mọi gia đình, 714 898 0765. Hi, welcome to the OC Health and Education Show on Little Saigon TV. I'm your host, Julie Yip. To us, OC stands for our community because we believe that our community is stronger when we come together. We thank you for joining us each Tuesday evening and on Wednesday morning on channel 56.10 on Little Saigon TV. As you know, this is a bilingual English and Vietnamese program dedicated to educating, empowering, and inspiring our community. Today on our show, we have THUY PHAM, who is a Senior Benefit Advisor for the U.S. Department of Labor Employee Benefit Senior Administration. In short, we want to talk about employee benefits and that letting you know that our service is available to help you in the future. Julia kính chào quý vị khán giả của Little Saigon TV trong chương trình kiến thức y khoa, gia đình và xã hội. Chương trình đây là chương trình song ngữ. Julie cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình mỗi thứ ba lúc 7 giờ tối về sáng thứ tư. Chương trình đây mỗi tuần Julie sẽ đem tới cho quý vị thông tin quan trọng cho quý vị. Hôm nay Julie muốn giới thiệu cho quý vị chị THUY PHAM. Chị THUY là Senior Benefit Advisor của U.S. Department of Labor. Welcome to the show, chị. Well, thank you, Julie. Thank you for having me here. It's great to see you again. Oh, I know. The last time we got together, I think I got to see you at the Strawberry Festival. Yes, that and was I think, so you know, fun. the community is always coming together. But, you know, today it's a special opportunity to introduce you as a professional who works in the community and who works at the governmental level, but to help the community. So can you tell me a little bit about yourself and the audience who haven't met you before? Yes. My name is THUY PHAM. I'm from the U.S. Department of Labor Employee Benefit Security Administration. I work in the Los Angeles Regional Office. Kính chào quý vị, tôi tên là THUY PHAM, làm ở Bộ Lao động Hoa Kỳ trong chi nhánh Employee Benefit Security Administration ở Los Angeles. Now, chị THUY, you know, a lot of times when we talk about government officials and government, entities, people think that, you know, it's hard, they're afraid of it. Now, is this the Department of Labor? Is something that is approachable to people? Can people access it? Can they call and ask questions? Is it something to be afraid of? No, absolutely not. We are here to serve the public. Our work is to educate employees and employers, educate employees about their rights and educate employers about their responsibilities in an employer-sponsored benefit plans. And we are available every day, either by phone or at our website. So you can contact us anytime. You know, because I think there's all those misperception. Oh, if the government is calling, I'm in trouble. No. But I think today I want to dispel that myth. Exactly. You know, that the U.S. Department of Labor is here to serve the community. Yes. And I know you also mentioned that there's a website that people can call and ask, to go online and ask questions. Yes. And how do they do that? Well, we have a forum for you to ask questions. You can pose a question on askebsa.dol.gov, or you can call 866-444-3272. And any benefits advisors around the country can help you with your questions as it relates to your employer-sponsored benefit plans. Oh, you know, so bây giờ Julie thấy đó là mình thì nói chi tiết về cái U.S. Department of Labor. Tại Julie cũng nói đó là nhiều người có cái hiểu lầm sai về cái, you know, chính phủ, chỉ là họ liên lạc mình làm cái gì sai họ mới liên lạc mình. Mà bữa nay Julie hy vọng quý vị khán giả của Little Saigon hiểu đó là U.S. Department of Labor là có để giúp cho mình. Chị nào mình có câu hỏi gì, vân cái employee benefits and retirement đó là cái gì chị? Chi nhánh này của Bộ Lao động Hoa Kỳ tên là Employee Benefit Security Administration, thì nói tắt là EBSA nha. Dạ vâng. Trách nhiệm của chi nhánh này là bảo vệ những quyền lợi của công nhân trong những chương trình bảo hiểm hay là chương trình về hưu của công ty. So chừng nào mình làm cho cái công ty nào hoặc cái hãng nào thì mình không có hiểu cái benefit hết thì mình có quyền liên lạc
cái số điện thoại đó là một lần nữa là 866 443272. Cái đây là số điện thoại là toll free number phải không? Đúng. And then họ cũng được chừng nào quý vị có câu hỏi gì muốn lên website cũng được, đó là www.askebsa.dol.gov. Yes, So thì bây giờ Julie thấy đó là lúc mà Thủy lên đây thì Julie cũng hiểu chút, tại mình nghĩ đó là chừng nào mình làm cho công ty nào, tại sao mình phải cần liên lạc chính phủ, mà bây giờ là chừng nào đây là mình phải hiểu cái benefit, cái quyền lợi. Đúng. Đúng. Có nhiều lúc mình tại vì chương trình bảo hiểm hay là chương trình về hưu nó hơi khó hiểu, hay là nếu mà mình có thắc mắc hay là mình bị problem gì đó thì mình có thể gọi, quý vị có thể gọi Bộ Lao động Hoa Kỳ 866 444 3272 hay là đặt câu hỏi trên askebsa.dol.gov. Mà nhiều người mà coi cái show đây thì có thể họ không có biết nói tiếng Anh giỏi lắm, mà nó có cái người thông dịch viên nào để cho giúp về cái người nói tiếng Việt Nam, tiếng Tàu, tiếng gì khác không? Có ở Bộ Lao động Hoa Kỳ sẽ giúp đỡ quý vị trên hơn 100 ngôn ngữ luôn. Wow. Thì cứ gọi vào cái số 866 444 3272. Nếu mà cần một người thông dịch thì sẽ có Benefits Advisor sẽ tìm một người thông dịch cho mình. Wow, thank you so much. Because, you know, I think that's one thing about it. There's so many misperceptions about our benefits, and a lot of people don't understand their insurance benefits, their retirement benefits. Right. So what you're saying is that the U.S. Department of Labor is here to answer those questions. So regardless of the questions, whether it's too complex or too simple, right? Don't be afraid to call. Don't be afraid to reach out online. And I think that's one thing about it is, even for me, when I worked for the school district and had some issues, I didn't know who to turn to. But I'm so glad, THUY, that you're here to remind everybody that, you know, this is a government entity that wants to ensure the rights of employees and for them to fully understand their benefits that is provided in the, you know, small businesses, in the larger institution and corporation. Is that right? Yes, that is it. We are here at the U.S. Department of Labor to provide the benefit to our community, and that could be anyone across the country because this is a federal agency and we administer federal law. So you are free to call us at any time, 866-444-3272, or you can pose a question on askebsa.dol.gov, and we can answer your questions. Cái chương trình này là chương trình song ngữ, thì Julie hy vọng Thủy nói thêm một lần nữa cho tiếng Việt Nam, cho quý vị khán giả mà hiểu thêm làm sao liên lạc. Quý vị muốn liên lạc với Bộ Lao động Hoa Kỳ, chi nhánh Employee Benefit Security Administration thì nên gọi 866 444 3272 hay là đặt câu hỏi ở trên trang web ở askebsa.dol.gov. Mà bây giờ mình thấy rất là nhiều lúc với người Việt Nam của mình, cái culture của mình á, mình không có muốn làm phiền ai hết. Thì mình không dám hỏi câu, hay mình không có hiểu hết, mình không có dám hỏi. Mà điều bây giờ thì Julie hy vọng là quý vị khán giả của Little Saigon hiểu đó là chừng nào mình có câu hỏi gì về cái insurance của mình, về cái retirement của mình cũng có liên lạc cái U.S. Department of Labor được. Và cái chương trình đây là miễn phí, mình có trả tiền gì không? Miễn phí hết. Câu hỏi giúp đỡ của Bộ Lao động là miễn phí cho trên 100 ngôn ngữ luôn. Wow, ok. Mà bây giờ tại Julie thấy đó là chừng nào Thủy có thời gian ngồi đây nói chuyện với mình, thì chừng nào quý vị khán giả có thời gian có làm sao liên lạc Thủy được không? Hay có người có một cái department để cho họ liên lạc? Thì cứ gọi số toll free 866 444 3272. Tại vì Thủy làm trong văn phòng ở Los Angeles thì có rất khó mà liên lạc với Thủy thẳng. Tại vì Thủy có nhiều cơ hội đi không có ở trong văn phòng, thì quý vị lúc nào có cần giúp đỡ hay có câu hỏi hay thắc mắc gì đó thì cứ gọi số 866 444 3272. Okay, yeah, and I think that's one thing about it. So I want to make sure that people, you know, as they watch the show, I know you have such a friendly face, and they go, well, I want to call THUY and ask her questions. I want them to remember that this is a federal department, and it's nationwide, but you are in the LA office, right? And in addition to it, when they call this phone number, that you have a team that works with you, and as you mentioned, there's
100 different languages. Yes. I think that I'm hoping that today's show would allow people to, first of all, know that there's a hotline essentially and an online service that can answer any questions they have regarding their employee benefits and also their retirement benefits. So after the commercial break, I want to learn a lot more about these benefits and what are some of the things that we can do to help self-advocate in making sure we truly understand. Yes, yes. Một lần nữa, Julie muốn cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV. Hôm nay mình có thời gian nói chuyện với THUY PHAM là US Department of Labor về hiểu chi tiết thêm về employee benefits. Cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV. Chương trình này được bảo trợ bởi Family Joy, tổ ấm y tế của mọi gia đình, 714 898 0765. Hi, welcome back to the OC Health and Education Show on Little Saigon TV. I'm your host, Julie Yip. Once more, I would like to introduce to you THUY PHAM, who is a Senior Benefit Advisor for the U.S. Department of Labor, Employee Benefit Security Administration. Yes. Chị Thủy, trước khi vào commercial break mình nói thêm về lúc mà khán giả đang coi xem cái chương trình đây, mình nói là họ có thắc mắc gì, họ muốn liên lạc Thủy, họ liên lạc cái department đây, có câu hỏi gì về employee benefits với retirement benefit, họ liên lạc được. Mà Julie muốn hỏi chi tiết là lúc nào cái khán giả của mình nên liên lạc, có cái cái ví dụ cho mình hiểu không? Có nhiều lắm. Cảm ơn Julie đã hỏi câu hỏi đó. Có nhiều lúc mình ở trong chương trình bảo hiểm hay chương trình về hưu của công ty, mình có bảo hiểm, mình đi bác sĩ tâm thần mà insurance bảo hiểm mình nó không có trả, thì mà mình cần xài cái bảo hiểm đó. Yes, nhưng mà nó không có trả tiền cái claim của mình, thì mình nên dò cái quyển sách gọi là Summary Plan Description, tại vì mỗi công ty nó có một cái chương trình sức khỏe, bảo hiểm sức khỏe khác, thì nó có một cái rule riêng của nó. Thì mình nên dò vào cái Summary Plan Description, mình nên yêu cầu công ty đưa cho mình, hay là mình lên trang web mình tìm cũng được, trang web của bảo hiểm, công ty bảo hiểm của mình. So, bây giờ mình nói đó là Summary Plan Description, is that the same thing as EOB, the Evidence of Benefit? No. Summary Plan Description là của công ty, của cái chương trình bảo hiểm của công ty đưa ra. Mỗi công ty tạo ra cái chương trình bảo hiểm phải có cái quyển Summary Plan Description với lại Summary of Benefits and Coverage. Mình yêu cầu những cái chi tiết đó không có miễn phí, không có problem gì hết. Nếu mà cần thì cứ yêu cầu công ty đưa cho mình. Cái EOB là Explanation of Benefits. Cái đó là cái chi tiết mà bảo hiểm mình sẽ gửi cho mình. Sau lúc mình đi bác sĩ, thí dụ bảo hiểm trả, bác sĩ charge mình 100 đồng, bảo hiểm trả tiền 50, rồi bảo hiểm sẽ cái trách nhiệm mình hiểu là cái trách nhiệm của mình là bao nhiêu. Exactly, trách nhiệm của mình là 50, thì cái EOB đó là bảo hiểm gửi cho mình. So lúc mà cái lý do mà mình cần hiểu về cái summary benefit đó là mình phải hiểu đó là chừng nào mình làm cho cái công ty nào hoặc cái hãng nào, cái cơ quan nào mà họ không có cover. Cái ví dụ là chị nói là cái mental health benefit, thì mình phải xem về họ có hay không. Chừng nào họ không có mà mình cần, mình làm sao mình phải liên lạc là Department of Labor, là chừng nào họ không có cover cho mình thì Department of Labor phải hướng dẫn mình chút, phải không? Đúng. Nhưng mà Bộ Lao động không có quyền bắt buộc công ty phải cover những cái benefit. Cái luật liên bang tên là Mental Health Parity and Addiction Equity Act, thì nói tóm là MPIA. Luật đó bắt buộc những
công ty mà có bảo hiểm sức khỏe, mà có bảo hiểm sức khỏe tâm thần, hai cái plan nó phải bằng phải đồng đều với nhau. Thí dụ ha, mình có deductible là trong cái plan bảo hiểm sức khỏe của mình 500 hay 1.000 gì đó, thì bảo hiểm sức khỏe tâm thần nó cũng phải bằng như vậy. Với lại tại nhiều lúc mình thấy đó là trong mùa Covid với bây giờ đó, cái kinh tế của mình nó hơi khó khăn chút, thì rất có Julie biết là rất có nhiều người có nhiều mental health difficulty, nhiều cái căng thẳng, nhiều cái khó khăn. Thì bây giờ hôm nay là rất là quan trọng cho mình nói chuyện về cái luật đây. Tại mình nhiều lúc đó, cái employer của mình cho mình health benefit, mà lúc mà mình muốn access mental health là sức khỏe tâm mình á, thì nó không có công bằng. Thì bây giờ mình Thủy nói đó là cái luật Mỹ là cái luật của US Department of Labor là phải equal in access, in coverage, and also in everything else. Okay. Well, cảm ơn Thủy để nói chi tiết cho mình. Once more today, we're here to talk about employee benefits, the importance of understanding your rights, but specifically for understanding the mental health benefit rights. So as THUY PHAM says that, when we look at our benefits, our healthcare benefits, there's all these coverage, but oftentimes you may notice that the mental health coverage might be minimum or subpar. And that's one thing about it, is by law, it should be at equal access, equal level, equal intensity, equal coverage and support. So I'm glad that THUY's here to tell us that, when we access these services, that when it's not at the same level and it's not the same level of coverage, that we should contact the U.S. Department of Labor. There's an online ask, which is askebsa.dol.gov, as well as a phone number. If you do want to access the phone number, is 866-444-3272. And as THUY mentioned, there's 100 different languages that they can provide support to. So THUY, thank you so much for being here, because I know, for me, I access mental health care, and I'm very open about my mental health journey. And I don't like to use the word struggle, because a lot of times when you put a negative connotation to a word, then you almost feel like you're defeated. It's almost a self-fulfilling prophecy. So as a speech pathologist, when I provide services to my patient, I always tell them the words that you use is so important, because what it does is it guides you to success, or even the word failure. So instead of using the word mental health struggle, I say my mental health journey. Because in this journey and in life, there are good days and there are bad days, and when you have a really good day, we can't be up in that peak all the time. So we do have to go up and down, and that's part of life. So I want to make sure that the audience know that mental health is very common. It's 1 in 5 people. And that a lot of people need the health care and support. Thì Julie muốn nhắc nhở quý vị khán giả đó là sức khỏe tâm mình đó, là rất nhiều người có cái khó khăn, 1 trong 5 người cần mental health support. Hôm nay Julie rất là hân hạnh có thời gian nói chuyện với THUY PHAM, đó là Senior Benefit Advisor of US Department of Labor. Tại mình phải hiểu đó là chừng nào mình có insurance của cái công ty của mình, về cái hãng của mình, chừng nào mình cần service về insurance để cho cover sức khỏe tâm thần á, nhiều lúc nó không có cân bằng. Với mình cũng có nhiều cái khó khăn. So bây giờ Julie biết là bây giờ Julie có cái câu hỏi gì, Julie phải nên liên lạc cái số của THUY về cái department của THUY. Julie muốn hỏi thêm là chừng nào quý vị khán giả của mình không có, maybe chừng nào họ bị tâm bệnh, họ không có tự làm được, cái người trong nhà gọi được cho họ, hay cái bạn bè hay gọi giùm được không? Can someone else call on their behalf, or does it have to be that person, THUY? Generally, we want to talk directly to the individual that's experiencing the problem, so that we can get the information firsthand. What did the doctor's office tell you? What did the hospital tell you? What did your insurance tell you? What documents so you want the first received. Account. Exactly. Okay. Yes. But if they need it for accommodation, for special ed accommodation, or disability accommodation, it is okay? Yes, absolutely. Yes. Because I know there are times where I think I was calling for my brother, and they said, well, I need to talk to him, but he had a stroke. Yes. Right? Yes. So obviously he couldn't talk. Exactly. So I just said, can I talk on his behalf? And I know that government entity also said no. So they said, well, we just at least need to hear him grunt.
That he gives them permission to talk to me. So I wanted to clarify that too, because I want to make sure people know that you can't really call for somebody. That person needs to be there. That person needs to give you consent to provide the disability accommodation or the ADA accommodation, American with Disabilities Act. Right, because a lot of times we're talking about private health information, and we want to know that the individual is either requesting help from a family member or a friend, or give us authority to speak about those issues. And it's always best to get the information directly. But if you need help, have a family member or a friend call, that's fine too. It's fine. Thủy nói lại thêm là khi nào họ muốn liên lạc thì cái người mà đang có cái khó khăn phải tự trực tiếp gọi, phải không? Yes, người đó thường mình muốn nói chuyện thẳng với người đó, người nào mà họ. Yes, nhưng mà nếu mà cần giúp đỡ, cần gia đình giúp đỡ hay là cần bạn giúp đỡ thì cũng được, nhưng mà tại vì thường mình nói chuyện về những cái chi tiết bảo hiểm sức khỏe là private, mình không có muốn nói nhiều với người khác, mình muốn người bệnh nhân là cho phép để nói. Okay. Well, thank you so much for securing everybody's healthcare privacy and ensuring that you are accessible to answering so many questions. So I hope that the audience today really takes the opportunity to learn more and access your services. Julie muốn cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV. Sau vòng quảng cáo, chúng tôi sẽ nói trực tiếp với Thủy Phan and hỏi thêm về cái chương trình của US Department of Labor. Cảm ơn quý vị. Chương trình này được bảo trợ bởi Family Joy, tổ ấm y tế của mọi gia đình, 714 898 0765. Hi, welcome back to the OC Health and Education Show. I'm your host, Julie Yip. Today, I asked so many questions to learn about the services available from the U.S. Department of Labor and understanding what employee benefits are. And THUY, just before the commercial break, you gave me so much details about, the mental health laws. And I know there's so many laws out there that our employees need to understand. Can you tell me a few more things that we should be aware of? Oh, there are many federal laws related to your health plan, your employer's health plan. There's COBRA, the Consolidated Omnibus Budget Reconciliation We know Act. COBRA as when we're transitioning between jobs. Exactly. COBRA allows you to continue using your former employer's health plan if you separate from the job or if you have a reduction of hours. Of course, you're going to have to pay all the premiums once you enroll in the COBRA, and they can add a 2% administrative fee. Okay. And you can keep that same benefit for up to 18 months. And this includes... I didn't know it was up to 18 months. Includes medical, dental, and vision. Okay. So bây giờ chị nào Thủy nói đó là có rất nhiều cái luật về employee rights, cho mình hiểu về một cái là COBRA lúc mà mình chuyển công việc làm hay mình không có làm về cái công ty đó nữa, mình vẫn được giữ cái insurance, thì đó là healthcare, dental, mắt, vision. So vision, dental, and medical, health. And medical. Okay. Because it doesn't translate. I'm like trying to translate directly. I know. Đúng rồi. So insurance for dental and vision can also continue. Mình phải vẫn trả về cái premium đó, phải không? Tại nhiều người thấy đó là COBRA, họ không có công việc làm, bây giờ sao có tiền mình phải trả, cho nên họ không có tiền trả làm sao? COBRA là cái luật liên bang mà cho phép mình giữ được, mình vẫn xài được bảo hiểm của tiếp công tục ty được 18 tháng luôn. Đến 18 tháng. Mình tiếp medical, dental hay vision. Nhưng mà tại sao mắc? Tại vì lúc mình làm đó, có nhiều lúc mình đang đi làm, có nhiều lúc công ty trả một phần premium cho mình là cái benefit của mình. Sau lúc mình nghỉ việc làm hay là mình giảm giờ thì mình hết cái benefit đó,
thì nếu mà mình muốn giữ cái bảo hiểm đó thì mình phải trả hết 100%. So lý do đó thì nó mới mắc. Nó mới mắc. Chứ không phải là nó lên giá, tại vì bây giờ mình phải trả hết nguyên một phần đó. Tại cho nên mình làm cho cái hãng nào nhiều lúc các cái employer của mình họ trả 50%, 80%, hay 90%. Thì Julie nhớ là hồi xưa Julie làm cho school district thì trả có thể 50 đồng hoặc 100 đồng. Mà chừng nào mình nhảy qua Cobra nó nói 800-900. Đúng And rồi so đó, that means là cái employer của mình hồi xưa là trả nhiều lắm. That's why Julie không hiểu tại sao nó lên như vậy. Bây giờ Julie mới hiểu. So cái luật đó là mình nói là cái mental health, and then về cái Cobra có cái luật nào nữa cho khán giả hiểu thêm không? Có nữa. Lúc mà mình mất việc làm mà mình mất bảo hiểm đó, Cobra chỉ là một option thôi. Nếu cái luật HIPAA là Health Insurance Portability and Accountability Act, tên là HIPAA, cho mình một cái chọn khác. Nếu mà mình có vợ hay chồng đó, thì sau lúc mình mất cái bảo hiểm trong công ty mình có thể có special enrollment trong chương trình bảo hiểm của vợ hay chồng mình. Luật HIPAA cho mình quyền lợi đó. So what you're saying is that the HIPAA law also supports the spouse? Well, no, Cobra is a law that allows you to continue keeping your former employer's health insurance. That's only one option for health insurance. If you have a spouse, you can, after you lose coverage under your employer's plan, you can have special enrollment rights in your spouse's plan. So that's another option for health insurance. So you don't have to wait until open enrollment. Exactly. Is that what it means? Exactly. You don't have to wait to open enrollment. You can enroll in your spouse's plan. Just take your certificate of coverage and provide it to them to show that you've lost coverage under your plan, and you can request special enrollment. Well, I'm learning so much right now, and I think if I forget that we can still call the phone number and go online. Yes. Can you remind us the number in which they need to contact? Yes, the phone number, toll-free number for Department of Labor is 866-444-3272, or you can pose a question at askebsa.dol.gov. You know, I mean, in life, you know, we have so many transitions, right? We transition between jobs, and then we also transition out into retirement. Yes. So can the U.S. Department of Labor help us on that transition, or to understand our benefits as we move between jobs or move into retirement? Absolutely. Our agency's work is to administer a law called Employee Retirement Income Security Act, which is applicable to your employer's pension plan and health plan. So if you separate from the job, or if you decide to retire, you should know that you have certain rights in your employer's health plan or pension plan. You can take your 401k benefit, or you can leave it there. You have the rights to do certain things with your pension benefit, such as your 401k. There's another kind of pension benefit. It's called defined benefit, where it's only employer contribution. Generally, that benefit is a benefit that has to stay with the company until you reach retirement age, and then they begin to pay you. Okay. Bây giờ tại Julie thấy đó là mình trong cuộc đời của mình có thể làm công việc làm khác, hay mình phải chuyển nó qua thành giờ hưu luôn. Mà bây giờ mình muốn nói là có một cái luật khác là về retirement để giúp cho quý vị chừng nào họ về hưu thì nói thêm về cái chương trình đó đi. Đúng. Cảm ơn Julie. Bộ Lao động Hoa Kỳ có cái luật tên là Employee Retirement Income Security Act. Đó là dính dấp với lại chương trình bảo hiểm với lại chương trình về hưu. Nếu mà mình rời việc làm đó, mình nên biết là mình có nhiều quyền lợi trong những chương trình đó. Tại vì mình rời việc làm không có nghĩa là mình mất quyền lợi, đúng không? Tại vì mình vẫn còn benefit. Mình nên biết là lúc mình rời việc làm, nếu mà mình có 401k thì mình có quyền mình lấy cái 401k đó, mình đổi đi chỗ khác. Nhưng mà có nhiều công ty hay nhiều union có thêm một cái benefit khác, nó gọi là defined benefit, nghĩa là cái pension, cái chương trình về hưu, cái tiền về hưu á, chỉ là của công ty cho mình thôi. Cái benefit đó phải
công ty phải giữ lại đến lúc mình đến tuổi, giống như là thể hạn là 65 tuổi Vâng. mình mới được công ty trả tiền cái về hưu đó, tiền về hưu mà đó. có cái employee của mình á, có cái trách nhiệm nói về mình không? Tại hồi xưa Julie nhỏ mới ra trường chắc cũng 24 tuổi làm cho school district, Yeah. and mình làm cũng mấy năm, and mình chuyển qua private work mà mình có 401k mình không có hiểu gì hết á. Họ có cái trách nhiệm lúc mà mình quit hay mình không có làm nữa, họ có trách nhiệm phải giảng cho mình không? Chừng nào mình hỏi họ mới trả lời. Cái trách nhiệm của công ty á, là đưa cho mình chi tiết lúc mình mới đến làm việc làm đó, chứ với lại lúc nào mình hỏi thì Vâng. thì công ty cũng nên phải trả lời, phải đưa Mà lúc đưa mình chi nhỏ tiết. mình đâu có biết hỏi. Đúng rồi, mình không có biết. Nhưng mà để Thúy nói lại, cái luật liên bang ERISA đó của Bộ Lao động Hoa Kỳ Vâng. chỉ là áp dụng đến những công ty tư nhân thôi, chứ không có áp dụng đến chương trình bảo hiểm hay là chương trình về hưu của government hay là của religious entity. Okay. Well, cảm ơn Thủy để nói chi tiết thêm cho Julie hiểu về rất nhiều cái luật để cho khán giả của Little Saigon mình hiểu được. Thank you Thủy for being here, and I'm learning so much because now I feel like I need to call the hotline and ask these questions, because I remember when I was a kid, I didn't know how to move or do what with my 401k. I just left, and I'm like, I get these mails and I don't know what they are. Yeah. So I know I need to call the line to understand about my retirement money that are there, and whether I'm working, I'm a director, so I don't have questions within benefits because I know what it is. But this is beneficial to my employees in case they have any questions on what they need to do. Right. Thank you so much for tuning in today and learning more about the employee benefits from the U.S. Department of Labor, the services that they provide. Thank you so much for tuning in today. After the commercial break, we'll have continue our conversation with THUY PHAM. Thank you. Chương trình này được bảo trợ bởi Family Joy, tổ ấm y tế của mọi gia đình, 714 898 0765. Hi, welcome back to the OC Health and Education Show on Little Saigon TV. We're going to continue and conclude the conversation with THUY PHAM, the Senior Benefit Advisor at the U.S. Department of Labor and Employee Benefit Security Administration. It's such a long title, but the reason, is because there's so many laws and rules and regulations that we as employees need to understand. Yes. I'm so happy that you're here because I'm learning so much, and that I'm also reminded that I need to call because there's a lot of questions I have, And THUY, I want to ask you, what, in addition to sharing all these laws, what are the things the U.S. Department of Labor is doing for the community? We are doing a lot of work. We want to get out and speak to our community, especially in different other languages besides English, such as in this situation. And thank you again for inviting me and having me here today. We want to reach out to all of our communities that speak English or speak other languages. Nào bây giờ mình nói đó là cũng có rất nhiều cái outreach trong community mà Julie biết là trong cái mùa Covid có nhiều người có rất cái khó khăn về chính phủ cũng muốn giúp nhiều người thì cũng làm a lot of enrollment cho cái Medicare trong bang Cali, đó là kêu bằng cái Medicaid ở federal level. Thì chính phủ có thay đổi gì hay có giảm cái chương trình đó không? Cảm ơn Julie. Có luật Medicaid với Medicaid ở Cali gọi là Medi-Cal. Vâng. Bây giờ lúc mà bắt đầu Covid thì chương trình nó lên cao, nó tăng cho nhiều benefit cho mọi người. Vâng. Bây giờ nó gọi là unwinding, nghĩa là nó càng ngày nó càng giảm bớt benefit. Thì nếu mà mình mất cái benefit của Medi-Cal đó, thì mình nên biết là mình có special enrollment right. Thí dụ mình muốn enroll, mình muốn ghi danh trong chương trình bảo hiểm khác thì mình sẽ có cái quyền lợi đó. Với lại lúc nãy Thủy muốn nói là COBRA với lại HIPAA, một luật khác tên là Affordable Care Act, nó ở Cali tạo ra Covered California.
cái chỗ đó là chỗ mình đi tìm thêm bảo hiểm sức khỏe. Nếu mà mình mất bảo hiểm trong chương trình của công ty đó, thì mình ra Covered California, mình tìm một cái policy riêng không có dính dấp gì với công ty cũng được. So now, but cái phần mà Affordable Care Act nó là affordable, là cái là mình có khả năng trả chừng nào mình mất công việc làm hay mình bị fire, mình bị đuổi, bây giờ mình đâu có tiền đâu, thì cái Affordable Care Act thì nó có thể miễn phí cho mình luôn ha, nó chỉ giảm cái giá nhỏ, rẻ hơn chút. Thì nghĩ là trong chương trình đó nó có nhiều mức like different levels. Different level. Nếu tùy theo cái lương của mình, thì mình cứ chỉ lên cái coveredcalifornia.com tìm hiểu thêm, có thể là miễn phí hay là trả rất ít. So what you're saying is that in addition to COBRA and HIPAA, there's also the Affordable Care Act, which allows people to have open enrollment. Because I know, when we work for somebody, it might be, you can only enroll at this period. Exactly. Right? And then you can renew at this period. You can change at this period. But what you're saying is under this act, it allows you to have that benefit being available, even when it's not an open enrollment. Right. It's called special enrollment. Okay, when so you it's lose special coverage, yes. Okay, and I think that's very important too, because sometimes when we have a transition in life, sometimes we get a little nervous. We might not know what to do and how things are going to change. But this is a good reminder that if you do have any questions about your enrollment or transitions, you can definitely call the U.S. Department of Labor, the Benefits of Department, and that would be at 866-444-3272. And like me, I know I'm going to have to go online and go to askebsa.dll.gov. I know I have to ask questions about my retirement, my 401k when I was working somewhere. And I think, I really appreciate you today, THUY, because, it reminds me that I still have yet not maximized and the extent of the benefits that I am afforded. And I didn't even know that you were available to answer these questions. So thank you so much for coming on to the show, THUY. I hope you have an opportunity to maybe bring Mike and your colleagues here and, and tell us a lot more, because, we can spend one segment on just one of these benefits. But today is a great opportunity for the community to see an overview. So Julie muốn một lần nữa cảm ơn THUY để nói chi tiết về chương trình hôm nay. Mình hy vọng hiểu về cái luật, về chỉ vân vân thôi, mà có thể THUY sẽ có một cái thiệp mời với mời anh Mike quay lại để cho nói thêm cho quý vị hiểu thêm chi tiết hơn về mỗi cái chương trình này. Yes, thank you, Julie. I just want to summarize and thank you for allowing us to be here to speak about this. I just want to summarize that it's best to have a copy of your summary plan description and your summary benefits and coverage for all your benefit plans. That's in the health plan, but in the pension plan, you can have the SBD as well. It gives you so much information about your employer-sponsored benefit plans. So as we conclude the show, you're reminding everybody to, contact their employer or their benefits department and ask for a summary plan description, an SBD. And and that's really important too, because when we're calling the U.S. Department of Labor having healthcare questions, it's good to have that in front of us, right? Exactly. Okay. Well, thank you so much, THUY, for being here. Is there anything that else you would like to say as we conclude the program? Oh, thank you, Julie. I just want to add that we are trying really hard to get out to the public and speak about our services to our community. We have several initiatives where we want to get out and speak to high school students or college students about getting to know their benefits, such as this, knowing benefits awareness when you graduate high school or college and you go into your first job, what you should know. We also speak to nonprofit entities about responsibilities if they have a role in the employer-sponsored benefit plan.
Cảm ơn Julie. Thủy muốn nói là Bộ Lao động Hoa Kỳ EBSA có một cái initiative để đi nói chuyện với những học sinh high school hay là college để nhắc cho những học sinh biết là lúc nào mình ra trường đó, mình vào cái việc làm mới, việc làm đầu tiên á, thì mình nên biết chi tiết của quyền lợi của những chương trình của công ty như là chương trình bảo hiểm hay là chương trình về hưu. Well, thank you so much, THUY, for being here. I wish, I knew that program when I was graduating because, at that point, I graduated, I got a job, but I didn't know what my rights were. And when I transitioned, I didn't know how to take my 401k with me. I don't know what happened to it. Yeah. And even with the insurance, as I access healthcare and especially mental health care, I noticed there's such a huge discrepancy. I'm not able to access the providers. I'm not able to access these referrals. And, it's just very challenging. Yeah. So I just want to say thank you for educating me personally to understand how to maximize and how to utilize the U.S. Department of Labor for our benefits, to understand our employee rights, our insurances, our healthcare benefits, and specifically what we care a lot about the show is our mental health benefits. So thank you too for being here. Julie rất hân hạnh có thời gian nói chuyện với chị Thùy Phạm, nói về cái chương trình của Employee Benefits of the U.S. Department of Labor. Hôm nay Julie học hiểu rất là nhiều và cũng thấy là cái chương trình này Julie sẽ áp dụng. Tại hôm mình mới ra trường mình đâu có hiểu về cái chương trình đấy, thì hy vọng quý vị có câu hỏi gì thì nên liên lạc US Department of Labor. Một lần nữa là 866 444 3232, hoặc mình lên online mình đặt câu hỏi là askebsa.dol.gov. Julie cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV đã luôn luôn ủng hộ chương trình kiến thức y khoa, gia đình và xã hội. Chúc quý vị rất nhiều sức khỏe và may mắn. Cảm ơn quý vị.